Ẩm thực phường Sơn Tây, mukbang kem địa danh kem di sản làng cổ Đường Lâm chưa cả nhà ơi. Thấy mấy bạn trẻ check in kem địa danh hình cổng làng cổ Đường Lâm nổi tiếng. Hôm nay cả nhà em mò lên mukbang thử. Đây là kem địa danh cổng làng cổ Đường Lâm, một nơi rất là nổi tiếng luôn. Kem có vị sữa dừa này, kem có vị khoai môn, kem có vị cốm, giá 20k một chiếc. Nhìn thật sự luôn không nỡ ăn cả nhà, quá là đẹp. Nhưng mà sau khi chụp ảnh check in xong rồi ấy, thì phải ăn thôi không nó chảy mất. Kem ăn mát ngon, kem xịn luôn cả nhà. Ăn rất là ngon, lại còn thơm nữa. Rồi còn có công dụng chụp ảnh làm kỷ niệm, lưu giữ kỷ niệm. Kem địa danh di sản tại địa điểm nổi tiếng cổng làng cổ Đường Lâm. Cả nhà ai chưa ăn kem địa danh này, nhanh tay lên cổng làng cổ Đường Lâm, mua và ăn và check in ngay nhá. 20k một chiếc, ngon lại còn chụp ảnh làm kỷ niệm đẹp.